Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Kết thúc tập 150, sau khi chiếc quan tài cùng chính con rồng biến mất, trở lại phế tích, Thạch Hạo nhìn thấy những người bạn của mình xuất hiện thì rất vui. Ngay lập tức, anh ấy liền đi về phía mọi người, thanh âm vang lên nói, sao mấy người lại đến đây? Nghe thế, mọi người cười nói, ngươi gây náo loạn như thế, bọn ta muốn đến xem ngươi như thế nào. Đến đây đi, hôm nay chúng ta không say không về. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng nhanh chóng đi tới ngồi xuống cùng đầu bạn của mình ăn uống no say và trò chuyện rất vui vẻ. Trong màn đêm, bốn người kể lại cho nhau nghe những chuyện vui vẻ kể từ khi mọi người nói lời tạm biệt nhau. Bọn họ không ngờ Thạch Hạo lại gây động tĩnh lớn như thế. Tuy nhiên, theo lời mọi người, cũng vì lời tuyên bố của Tề Đạo Lâm, rất nhiều người muốn tới khiêu chiến Thạch Hạo. Bởi vậy, không chỉ có họ, truyền nhân tiên điện, Nguyệt Thiền, một vài nhân vật rất mạnh cũng đã tới đây. Nghe thế, Thạch Hạo có vẻ kinh ngạc. Suy nghĩ một hồi, anh ấy lại tiếp tục cùng mọi người trao đổi. Cứ thế, bốn người ngồi ở đó đàm đạo, mặc cho thời gian trôi qua. Tới cuối cùng, sau khi Tào Vũ Sinh nói truyền nhân tiên điện đã tới làm loạn nơi đây, Thạch Hạo biết sự việc xảy ra thì lập tức phóng người đi. Cũng trong lúc đó, ở tại trung tâm của Thư viện Tiên Thiên, truyền nhân tiên điện cùng Nguyệt Thiền đã tới. Thế nhưng lần này không chỉ có họ, một vài nhân vật rất mạnh cũng lần lượt xuất hiện. Bên trong thư viện, vài người nhìn thấy họ cũng nhanh chóng đi ra bên ngoài. Thế vậy, đám người Nguyệt Thiền và truyền nhân tiên điện đã lập tức hỏi họ về tin tức của Hoang, người vừa gây náo loạn nơi đây. Thế nhưng, khi người của Thư viện Tiên Thiên còn chưa kịp trả lời, thì Thạch Hạo với hai cánh sau lưng đã nhanh chóng bay tới. Mang theo ánh mắt tràn đầy sát khí, Thạch Hạo liền nhìn chằm chằm vào đám người kia. Tuy nhiên, Nguyệt Thiền lại không để ý tới Thạch Hạo. Lần này, nàng tới đây chính là vì thứ thân của mình. Nhìn Thanh Y, thứ thân của mình, thanh âm Nguyệt Thiền vang lên nói. Trở về đi, ngươi và ta vốn là một thể, nhất định phải dung hợp làm một. Nghe vậy, Thanh Y im lặng, nàng không nói gì cả. Còn ông lão bên cạnh, ông liền lên tiếng bênh vực cho Thanh Y. Nhất thời, một cuộc đấu khẩu giữa hai bên đã liền diễn ra. Thế nhưng lần này, Nguyệt Thiền dẫn theo truyền nhân tiên điện tới, bọn họ quyết bắt Thanh Y trở về để dung hợp. Tuy nhiên, nữ nhân kia nhất quyết không chịu. Bởi vậy, Thạch Hạo đã liền lên tiếng. Sau một hồi cự cãi, Thanh Y liền bay lên không trung, đứng cạnh Thạch Hạo. Thấy thế, Thạch Hạo nở một nụ cười, sau đó tiến lại gần Thanh Y và vòng tay ôm lấy vòng eo mảnh khảnh của nữ nhân kia. Nhìn xuống phía dưới, thanh âm vang lên nói, bại tướng cũng dám tới sao? Nếu ngươi không phục, hôm nay vì Thanh Y, ta lại chém ngươi một lần nữa. Dứt lời, bàn tay Thạch Hạo khẽ động, một nhánh liễu cũng liền xuất hiện. Nhất thời, màu vàng cùng pháp lực tỏa ra, giữa không trung, một bàn tay xuất hiện. Rất nhanh, từ trên trời cao, bàn tay kia đã đập thẳng xuống hướng về phía đầu truyền nhân tiên điện mà đập xuống. Thấy thế, tên kia cũng liền đưa tay ra chống đỡ, một đòn mạnh mẽ liền đánh ra cùng thủ trảo kia va chạm. Nhất thời, một vụ nổ bạo phát. Trong khoảnh khắc đó, nơi đây tựa như rung động, kinh khí nhanh chóng lan tỏa khắp nơi, làm mọi người bên ngoài kinh hãi. Sau đó, thân thể khẽ động, truyền nhân tiên điện nhíu mày, thanh âm vang lên nói, cung điện Chí Tôn đã mục nát, lại không có truyền thừa, cái gọi là đệ tử của đạo trường, cuối cùng cũng chỉ là chuyện cười mà thôi. Dứt lời, bàn tay hắn ta liền tỏa ra một màu tím thẫm bao phủ lấy nơi này. Giữa không trung, một thanh chiến mâu khổng lồ cũng liền hiện ra. Thế vậy, Thạch Hạo cũng rất nhanh đáp xuống, trên tay anh ấy, một cây chiến mâu vàng rực cũng nhanh chóng xuất ra. Chỉ trong tích tắc, một đòn khủng bố trên tay truyền nhân tiên điện đã đánh ra. Thế nhưng, Thạch Hạo đã liền vung cây chiến mâu của mình lên đánh nát. Cứ thế, hai người chiến đấu hết sức ác liệt. Cuối cùng, sau một đòn va chạm cực kỳ mạnh mẽ, cả hai mới tách nhau ra. Giờ khắc này đây, ở vị trí trung tâm của cuộc chiến, một luồng kinh khí màu tím đột nhiên bạo phát. Sau đó, một hư ảnh khổng lồ từ từ hiện ra. Thế vậy, Thạch Hạo hừ lạnh, màu vàng chói lóa liền phóng lên trời cao, nhưng theo đó, ở giữa hư không, một bàn tay khổng lồ xuất hiện. Rất nhanh, nó đã ập xuống phá tan hư ảnh khổng lồ kia. Cũng bởi vậy, thanh hình tên kia cũng bị bàn tay kia đánh bay xuống mặt đất. Nhìn truyền nhân tiên điện, Thạch Hạo quát lớn, anh ấy liền điều khiển bàn tay kia chụp xuống túm lấy đối thủ và xách lên như một món đồ chơi rồi ném về phía xa. Lúc này đây, chịu sự đả kích không thể chịu được, truyền nhân tiên điện tung ra một đòn mạnh nhất. Theo cánh tay hắn ta khẽ động, một hư ảnh khổng lồ liền hiện ra, sau đó ép về phía Thạch Hạo. Đến đây thì hết tập 151 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!